Chương 3. Nuôi dưỡng tâm hồn, tâm thái tốt tạo nên cuộc đời thành công. Tâm lớn đến đâu thì vũ đài lớn đến đó. Điều quyết định mọi thứ của một con người không phải là xuất thân, cũng không phải là vận may, mà là tâm thái. Khi bạn có một tâm thái hạnh phúc, bạn sẽ có một cuộc đời hạnh phúc. Muốn thay đổi hiện tại thì hãy bắt đầu thay đổi từ tâm thái. Tâm thái hạnh phúc sẽ khiến cuộc đời bạn trở nên huy hoàng hơn, cuộc sống tốt đẹp hơn. Thực ra, sự khác biệt giữa người với người không hề lớn. Sự khác biệt giữa người thành công và người thất bại, người vui vẻ và người buồn bã, chính là ở tâm thái. 20. Hãy luôn giữ một trái tim bình yên. Băng Tâm từng nói, người không có ham muốn gì thì nhân cách tất sẽ cao sang. Cảnh giới cao nhất là tâm thái bình thản mà vô cầu. Trong cuộc sống, có thành công cũng có thất bại, có niềm vui cũng có nỗi buồn. Nếu chúng ta quá coi trọng thành công, quyền lực và dục vọng, thì cuộc sống sẽ luôn là áp lực với chúng ta. Tâm thái của chúng ta sẽ không bao giờ đạt được sự bình yên. Con người sống trên đời, đừng khóc lóc vì cốc sữa bị đánh đổ. Nếu cứ canh cánh trong lòng chuyện quá khứ, thì với tâm thái bực bội, bạn chắc chắn sẽ bỏ lỡ rất nhiều thứ trong hiện tại. Chỉ khi bạn học được cách đối diện mọi thứ bằng một trái tim bình yên, thay đổi thứ có thể thay đổi, chấp nhận điều không thể thay đổi, thì bạn mới có thể hưởng thụ sự đơn giản và bình thường của cuộc sống. Dù vinh, dù nhục, vẫn có thể thản nhiên ngắm hoa rơi trước sân, đối diện với những thay đổi của cuộc đời. Thế kỷ 21 là thế kỷ khỏe mạnh. Mục tiêu của nó là quan tâm đến chất lượng cuộc sống của con người, thúc đẩy sự phát triển hài hòa của xã hội. Nhưng thống kê cho thấy, phần lớn các căn bệnh hiện nay đều là do các nhân tố tâm lý xã hội gây ra. Tâm trạng xấu, quá mạnh và kéo dài quá lâu sẽ gây ra sự biến đổi các chức năng sinh lý của cơ thể. Cuối cùng sinh ra biến đổi về bệnh lý. Có thể thấy quan tâm đến việc giữ gìn sức khỏe tâm lý trong cuộc sống thường nhật và trong học tập là vô cùng cần thiết. Làm thế nào để giữ gìn sức khỏe tâm lý? Sức khỏe tâm lý chỉ tâm thái bình thường của con người, suy nghĩ và tư tưởng đúng đắn, có khả năng chịu được đả kích và thất bại lớn, dù rơi vào tình huống xấu nhất, vẫn giữ được một trái tim bình yên. Vì một trái tim bình yên mới có thể giữ gìn và bảo vệ sức khỏe tâm lý, làm cho cơ thể và tâm lý được hài hòa cân bằng. Trái tim bình yên chính là một trái tim an lành, bình thường và yên ổn, không coi trọng vật chất danh vọng. Lòng người có yên bình hay không, tâm trạng có vui vẻ hay không, đều có liên quan mật thiết đến tâm thái. Trái tim bình yên có thể giúp con người không bị vật chất bên ngoài mê hoặc, không bị cuốn theo dòng chảy của đám đông, không bị danh lợi ảnh hưởng, không bị sự hào nhoáng phù phiếm làm mờ mắt. Có thể không màng danh lợi, đối diện với mưa gió cuộc đời. Tuy làm được điều này không hề dễ dàng, nhưng đó chính là cảnh giới mà một cuộc đời lành mạnh cần đạt tới. Cũng là mục tiêu mà mỗi người chúng ta cần cố gắng đạt được. Chúng ta cần nhìn nhận công việc bằng một trái tim bình yên. Trong một công ty nọ, An là người lãnh đạo tiền nhiệm tin cậy nhất. Sau khi lãnh đạo mới lên thay, thái độ của ông với An rất lạnh nhạt, toàn giao cho anh ta xử lý những việc khó khăn. Hơn nữa, chỉ cần phát hiện một sai sót nhỏ là liền phê bình anh ta rất gay gắt. Các đồng nghiệp đều cảm thấy An tốt nhất là nên mau chóng chuyển việc. Nhưng An không cho là vậy. Anh ta vẫn làm việc như bình thường, luôn luôn báo cáo kế hoạch công việc với lãnh đạo, đồng thời sửa đổi theo ý kiến của lãnh đạo. Một tháng sau, An lại trở thành một trong những người lãnh đạo nhiệm kỳ này tin cậy nhất. An thành công là bởi anh ta tập trung vào mục tiêu công việc. Tuy gặp khó khăn trong quan hệ với lãnh đạo, nhưng anh ta đối diện với điều đó bằng một trái tim yên bình, thẳng thắn tự nhiên.
luôn đặt công việc lên hàng đầu, cuối cùng giành được sự công nhận. Nếu lúc đó anh ta đặt trọng tâm vào quan hệ với cấp trên, suốt ngày nghĩ cách cải thiện thái độ của lãnh đạo với mình, thì đó là không phân biệt đúng thứ tự ưu tiên, sẽ không có kết quả gì tốt đẹp. Con người thường phàn nàn về công việc, phàn nàn lãnh đạo chỉ huy bừa bãi, các đồng nghiệp tranh giành đấu đá, có quá nhiều xung đột lợi ích. Quả thực, có tồn tại những vấn đề này bởi vì nơi nào có người là nơi đó có xung đột lợi ích, cũng sẽ có đủ các mối quan hệ phức tạp đan xen. Đối diện với những tranh chấp xung đột trong chốn công sở này, cách tốt nhất là giữ một trái tim bình lặng, gác các mối quan hệ phức tạp sang một bên, tập trung vào công việc của mình thì mới có thể làm ra được thành tích tốt nhất, từ đó đạt được thành quả to lớn hơn nữa. 21. Trân trọng những thứ mình đang có. Hạnh phúc là gì? Đây là một chủ đề lâu đời nhưng mới mẻ. Có người nói cuộc sống bình lặng đơn giản là hạnh phúc. Có người nói giúp đỡ người khác, cứu người trong cơn hoạn nạn là hạnh phúc. Có người nói khỏe mạnh mới là hạnh phúc lớn nhất. Còn có người nói hạnh phúc chính là trúng số, giải thưởng lớn, hồng nhan tri kỷ ở bên cạnh. Thực ra, hạnh phúc không có tiêu chuẩn nhất định. Mỗi người có cách hiểu về hạnh phúc khác nhau. Hạnh phúc là một cảm giác. Nó không bị quyết định bởi tình trạng sống của con người. Nó được quyết định bởi tâm thái của con người. Thực ra, hạnh phúc ở ngay cạnh chúng ta. Trong đại dương xanh có một chú cá nhỏ. Lúc mệt, nó nghỉ ngơi giữa đám rong biển. Lúc khỏe lại, nó và đám bạn cùng thỏa thích đùa nghịch trong làn nước. Vui vẻ tự do là nguyên tắc sống của nó. Một hôm nó gặp một con cá khác. Con cá kia nói với nó: tôi nghe nói có một nơi gọi là biển lớn. Nơi đó có vực nước rất sâu và rộng. Tôi nghĩ chắc chắn còn rất nhiều thứ thú vị. Con cá nhỏ hỏi: thật á? Con cá kia đáp: ừ, hay cậu đi tìm xem. Từ đó con cá nhỏ bắt đầu tìm kiếm biển lớn. Ngày nào nó cũng bơi rồi lại bơi, chẳng còn thời gian và tâm trạng đùa nghịch với các bạn nữa. Dù như vậy, con cá nhỏ này vẫn không tìm thấy biển lớn đâu cả. Một hôm, cuối cùng con cá nhỏ mệt quá rồi. Nó nhìn thấy một con cá đang nhàn nhã bơi lội, bèn tiến tới hỏi: bạn biết biển lớn ở đâu không? Con cá nhàn nhã đó vừa nghe xong liền phì cười, nói: bây giờ bạn đang ở trong biển lớn đấy. Để tìm kiếm biển lớn, con cá nhỏ ngày nào cũng bơi mãi, khiến bản thân vô cùng mệt mỏi. Nó không hề biết nơi mình đang ở chính là biển lớn. Trong cuộc sống cũng thường xảy ra tình thế như vậy. Hạnh phúc ở ngay bên cạnh, nhưng con người lại không phát hiện ra nó. Thiên thần thường xuống trần gian giúp đỡ những người gặp khó khăn, hy vọng họ có thể cảm nhận được sự tồn tại của hạnh phúc. Một hôm, thiên thần gặp một bác nông dân. Bác nông dân có vẻ vô cùng tức giận. Bác ta kể khổ với thiên thần: bây giờ đang là vụ mùa bận rộn mà con trâu nhà tôi lại bị chết. Không có nói giúp đỡ thì sao tôi cày cấy được đây? Thế là thiên thần cho bác nông dân một con trâu khỏe mạnh. Bác nông dân mừng lắm. Thiên thần cảm nhận được sự tồn tại của hạnh phúc trong lòng bác nông dân. Lại một ngày khác, thiên thần gặp một nhà thơ trẻ, tuấn tú, có tài và giàu có. Nhà thơ có một người vợ xinh đẹp, tình cảm giữa hai vợ chồng rất tốt. Nhưng nhìn thấy vẻ không vui trên mặt nhà thơ, thiên thần hỏi anh ta: anh không vui sao? Tôi giúp gì được anh không? Nhà thơ nói với thiên thần: cuộc sống của tôi chỉ thiếu một thứ. Anh có thể cho tôi được không? Thiên thần đáp: được. Anh muốn gì tôi cũng có thể cho anh. Nhà thơ nhìn thiên thần: tôi muốn hạnh phúc. Thiên thần nghĩ một lát nói: tôi hiểu rồi. Sau đó thiên thần phá hoại tình cảm giữa hai vợ chồng nhà thơ, lấy đi tài năng của nhà thơ,
hủy hoại gương mặt của anh ta, tước đoạt tài sản của anh ta. Làm xong những việc đó, thiên thần bèn bỏ đi. Không lâu sau, nhà thơ suýt chết đói, quần áo rách rưới nằm co ro trên đường. Thiên thần bèn trả lại những thứ anh ta từng có. Lúc này nhà thơ ôm vợ trong lòng, luôn miệng cảm ơn thiên thần. Cuối cùng anh ta cũng hiểu, hóa ra hạnh phúc luôn ở cạnh anh ta, chỉ có điều anh ta đã bỏ qua sự tồn tại của nó mà thôi. Khi cơ thể bạn mệt mỏi rã rời, được nằm trên một chiếc giường mềm mại, đó là hạnh phúc. Khi bạn đau khổ rơi lệ, có người chân thành đưa cho bạn một chiếc khăn giấy, đó là hạnh phúc. Khi bạn thành công, có người chia sẻ niềm vui với bạn, đó cũng là hạnh phúc. Nhiều lúc, có rất nhiều người sống trong mơ hồ, thậm chí mơ hồ đến độ không biết mình đang hạnh phúc. Giống như nhà thơ kia, cứ tìm kiếm khắp nơi với hy vọng. Thực ra, hạnh phúc ở ngay bên bạn. Ngoài ra, còn phải biết rằng, trong đời thứ quý giá nhất không phải là thứ không có được hay thứ đã mất đi, mà là thứ bây giờ chúng ta đang có. Trước kia, có một người đánh cá, người khác nhìn vào thấy anh ta rất kỳ lạ. Mỗi ngày, ông ta chỉ bắt một con cá, sau đó ông ta nằm sưởi nắng trên bãi cát, vừa ngắm nhìn trời xanh mây trắng vừa hút thuốc, vô cùng nhàn nhã. Bởi vì một con cá có thể đổi được đồ ăn, nước uống và thuốc hút một ngày của ông ta. Có một thương nhân thấy người đánh cá không đánh cá mà lại nằm sưởi nắng trên bãi cát, liền đi tới nói với người đánh cá: "Ông bạn, tôi cho rằng ông nên đi đánh cá nhiều hơn rồi bán chúng đi. Đợi kiếm được tiền thì mua một chiếc thuyền. Ông có thể lái thuyền đi làm ăn khắp nơi." Người đánh cá hỏi: "Rồi sao nữa?" Thương nhân đáp: "Sau đó ông có thể kiếm rất nhiều tiền. Thế là ngày ngày có thể ra biển nằm sưởi nắng và nghe tiếng sóng biển." "Nhưng bây giờ chẳng phải tôi đang nằm sưởi nắng và nghe tiếng sóng biển đó sao?" Người đó trả lời: "Tôi cảm thấy điều quan trọng hơn là sau khi tôi làm xong những việc ông bảo, kiếm được rất nhiều tiền, có lẽ tôi chẳng còn thời gian mà nằm sưởi nắng với nghe tiếng sóng biển nữa." Đúng như người đánh cá nói, đợi ông ta làm xong những việc đó, kiếm được đủ tiền, có thể ông ta sẽ không còn thời gian nghe sóng biển, nằm sưởi nắng nữa. Cách làm của người đánh cá là trân trọng những gì mình đang có. Bắt được một con cá liền đi nghe tiếng sóng biển và nằm sưởi nắng. Không biết quý trọng những gì đang có mới là đáng tiếc. Vì thứ mình đang có, ắt sẽ có lúc mất đi. Thay vì tiếc nuối cái mất, thì chi bằng học cách quý trọng lúc còn đang nắm bắt. Trong cuộc sống đời thường, không thiếu những người luôn muốn theo đuổi mục tiêu sống hoàn hảo, nhưng trong quá trình theo đuổi lại mắc đi mắc lại một sai lầm, đó là không biết trân trọng thứ mình đang có, luôn cho rằng thứ mình không có được mới là thứ tốt nhất. Thế là coi như không thấy những thứ mình đang có, luôn sống trong khổ sở, không phải vì quá khổ sở mà là vì họ không biết cách sống, không phải có quá ít hạnh phúc mà là vì họ không biết nắm bắt. Chỉ khi trân trọng thứ mình đang có mới có thể khiến cuộc sống của chúng ta thêm ngọt ngào tươi đẹp, bớt đi những hối hận tiếc nuối, để tương lai của chúng ta trở thành tiếp nối của hiện đại. 22. Sống trong hiện tại chứ không sống ở quá khứ và tương lai. Chúng ta không thể trở về quá khứ, càng không thể đến được tương lai. Chỉ có sinh mệnh đang triển ra trong hiện tại mới mang lại cho chúng ta mọi thứ thực sự tồn tại. Học cách sống với hiện tại, chúng ta có thể quên đi những nỗi buồn quá khứ, cũng sẽ không quá lo lắng về tương lai. Nhờ thế mà cảm thấy vui vì mình đang sống và những thứ mình đang có. Nhà triết học Arthur Schopenhauer từng nói: "Không ai sống trong quá khứ, cũng không ai sống ở tương lai. Hiện tại là hình thái duy nhất mà sinh mệnh thực sự chiếm hữu."
Nhưng trong thực tế, lại không nhiều người thật sự sống trong hiện tại. Có những người nuối tiếc sai lầm trong quá khứ và canh cánh trong lòng những ký ức phủ bụi mà bản thân không muốn nhắc lại. Có những người sợ hãi con đường vô định phía trước, lo lắng bất an về bản thân trong tương lai, giống như người lo trước lo sau lúc qua cầu, lo cuộc sống thường xuyên phải đối mặt với nguy hiểm, dù thế nào cũng không thể bình tĩnh được. Tất nhiên, quan trọng nhất là như vậy khiến con người không thể thực sự chú tâm vào hiện tại, mà vì thế cuộc sống càng rối loạn hơn. Người có thể tập trung tất cả sự chú ý của sinh mệnh vào hiện tại, không tốn tinh lực lo cho quá khứ và tương lai, mới có thể thực sự tạo ra một cuộc đời khác biệt với số đông. Khi đang đảm nhiệm chức chủ tịch hội đồng quản trị và tổng giám đốc điều hành của công ty kiểm toán KPMG, Oren Oakley, 53 tuổi, đang ở thời kỳ đỉnh cao trong cuộc sống và sự nghiệp. Sự nghiệp của ông ngày một phát triển, cuộc sống gia đình hạnh phúc, mọi thứ trong cuộc sống đều tươi đẹp. Ông đặt ra cho mình rất nhiều kế hoạch tốt đẹp. Tham gia lễ khai giảng của con gái, cùng gia đình đi du lịch, nỗ lực hơn nữa để đạt được đột phá trong sự nghiệp. Nhưng đúng lúc mọi thứ thuận buồm xuôi gió, ông lại gặp một căn bệnh hiểm nghèo. Tháng 5 năm 2005, Oren Oakley bị chẩn đoán ung thư não giai đoạn cuối. Bác sĩ nói với ông rằng ông chỉ còn sống được từ 3 đến 6 tháng nữa thôi. Đứng trước kết quả đột ngột này, Oren Oakley không hề vì vậy mà buồn bã lo lắng. Ông lập tức thay đổi kế hoạch cuộc đời, tiếp tục cuộc sống với tất cả quỹ thời gian còn lại. Ông dùng quãng thời gian cuối cùng của cuộc đời, giành giật từng giây phút để viết cuốn sách Chasing Daylight, nêu lên những điều lĩnh ngộ của bản thân về cuộc sống. Trong sách ông viết, đời người không thể lặp lại, không thể nhảy qua. Chúng ta chỉ có thể lựa chọn cách sống ý nghĩa nhất. Sống trong hiện tại, đuổi theo ánh mặt trời. Sống trong hiện tại, đuổi theo ánh mặt trời. Oren Oakley dùng trải nghiệm thực tế của bản thân viết nên khúc ca sinh mệnh chấn động lòng người. Khi đối mặt với những điều không thể thay đổi trong hiện thực, chỉ có tối ưu hóa sự thuần khiết của đời sống mới có thể thực sự diễn giải được hết ý nghĩa của sinh mệnh. Tập trung tất cả tinh lực vào việc theo đuổi cuộc sống hiện tại, nắm lấy cuộc sống đang diễn ra ngay trong giây phút này, không lo lắng vì con đường chông gai trước mắt, không hoài niệm những được mất trong quá khứ, mới có thể sống vô lo vô nghĩ. Đó cũng là sự tôn kính dành cho cuộc sống. Cuộc sống không bao giờ quá hào phóng với ai. Dù là 100 năm cuộc đời cũng chỉ chớp mắt là qua. Nếu chúng ta không đặt tinh lực vào việc trân trọng và biết ơn niềm vui trong hiện tại, như vậy chắc phải chúng ta đã lãng phí đặc ân khi tạo hóa ban cho chúng ta cuộc sống hay sao? Dùng sự lạc quan để lý giải những điều tốt đẹp trong cuộc đời, chúng ta mới có thể dùng sinh mệnh của mình làm cho thế giới này càng đẹp đẽ hơn. Chúng ta hãy học cách sống trong hiện tại, trân trọng mỗi giây phút mình đang có ngay từ bây giờ. Muốn sống trong hiện tại thì phải quên đi nỗi buồn trong quá khứ. Có thể bạn có một quá khứ khiến bạn khắc cốt ghi tâm. Có thể ngày hôm qua bạn vừa mới trải qua một nỗi đau tâm hồn mà bạn không muốn nhắc tới. Nhưng trong cuộc sống hiện tại, bạn nên quên hết những chuyện không vui của ngày hôm qua. Nếu bạn vẫn còn đang buồn bã đau khổ vì những điều bất hạnh trong quá khứ, thậm chí khó mà thoát ra được, vậy thì bạn đang không ngừng kích thích cảm xúc tiêu cực của bản thân, khiến chúng cứ nổi lên mãi, làm cho bạn mất đi khả năng cảm nhận niềm vui trong cuộc sống hiện tại. Cứ đem nỗi buồn trong quá khứ gây nhập gặm nhấm, không khác gì chạm vào vết thương vừa liền sẹo. Đó là một kiểu tự giày vò hành hạ tình cảm của bản thân. Người có trí tuệ không bao giờ thay đổi quỹ đạo sống hiện có vì những nỗi buồn quá khứ. Mỗi lần gặp một chuyện không vui, họ lại nhanh chóng chỉnh sửa phương hướng cuộc đời của mình.
đóng kín những nỗi buồn quá khứ lại, chờ đón giây phút tiếp theo với tâm thái lạc quan. Vì vậy, cho dù trải qua chuyện gì trong quá khứ, bạn cũng nên thử quên đi, dồn toàn bộ tinh lực vào việc theo đuổi cuộc sống ngay trong giây phút hiện tại. Chúng ta không cần đau đầu vì nuối tiếc, vì hối tiếc quá khứ. Nhiều người đã sống cả cuộc đời trong tiếc nuối. Tiếc nuối lúc đầu, không nghe lời dạy bảo của thầy cô cha mẹ, hối hận vì đã không dốc hết sức mình vào học tập, canh cánh trong lòng nhiều năm trời vì từng hiểu lầm bản thân. Nhưng trên đời, không có thuốc tiên giúp bạn làm lại từ đầu. Có tiếc nuối đến mấy, cũng không thể quay lại quá khứ để sửa chữa hay bù đắp. Hối hận và nhớ nhung quá khứ chỉ làm lãng phí tinh lực, khiến chúng ta không thể tập trung vào hiện tại, tập trung vào cuộc sống trước mắt chúng ta. Thời gian không bao giờ quay trở lại. Những chuyện trong quá khứ sẽ mãi mãi dừng lại trong quá khứ. Chúng ta không cần nhớ nhung quá khứ, càng không cần tiếc nuối, đau khổ vì quá khứ. Hãy để mọi thứ được bình yên trong quá khứ, để chúng ta lên đường với hành trang nhẹ nhàng, sống tốt từng ngày hôm nay. Học cách trân trọng những người xung quanh. Có những người chỉ khích chỉ khi mất đi thứ gì đó mới biết quý trọng. Tại sao ngay từ đầu không trân trọng người ở bên ta? Thà học cách quý trọng những người bên cạnh, đối xử tốt với họ, chia sẻ niềm vui nỗi buồn với họ ngay từ bây giờ, còn hơn là đau khổ vì những thứ đã mất. Tập trung tinh lực để sống tốt với những gì hiện có. Dù là học sinh, người đi làm độc thân, người đang yêu say đắm, người đã kết hôn hay người đã con cháu đầy nhà, đều sở hữu tài sản cuộc đời của riêng mình. Chỉ cần sống trên đời này là chúng ta đã có phần tài sản thuộc về chúng ta. Hãy tập trung tinh lực tận dụng và trân trọng những thứ chúng ta đang có. Vì vậy, bất kể là công việc, học tập hay tình cảm, chúng ta cũng đều nên cố gắng hết sức, vì mọi thứ trong quá khứ đều không thể làm lại. Chỉ có nắm lấy hiện tại, nắm lấy từng giây phút mới có thể tạo ra hạnh phúc thuộc về chúng ta. 23. Học cách cảm thấy thỏa mãn khi cho đi. Dục vọng của con người là không đáy. Có sức khỏe, niềm vui thì lại muốn có tiền bạc. Có tiền bạc thì lại muốn có hạnh phúc mỹ mãn. Tại sao con người khó mà cảm thấy thỏa mãn? Thế nào mới được coi là thỏa mãn? Định nghĩa của thỏa mãn không hề khó hiểu. Đó là cảm thấy đã đủ rồi, không còn muốn đòi hỏi gì nữa. Nhưng trong thực tế, con người thường rất khó đạt được trạng thái thỏa mãn này. Đây là một câu chuyện quen thuộc. Trước kia có một người ngồi trên đống vàng, giơ hai tay ra, xin người qua đường thứ gì đó. Thần đi tới, người này giơ bàn tay về phía thần. Thần hỏi, con ơi, con đã có nhiều vàng như vậy rồi, con còn xin gì nữa? Người đó đáp, con cảm thấy con còn chưa có đủ vàng. Thần nói, Ngài có thể thỏa mãn ước muốn của người này. Thế là thần cho người này nhiều vàng hơn. Một tháng sau, thần đi qua đó, nhìn thấy người này vẫn ngồi trên đống vàng, giơ tay xin xỏ người qua đường. Thần hỏi anh ta, con đã có đủ vàng rồi, tại sao vẫn đi ăn xin? Người này trả lời, tuy con đã có đủ vàng, nhưng con còn muốn xin tình yêu, vinh dự và thành công. Thần nói, thế thì ta sẽ thỏa mãn mong muốn của con. Thế là thần cho người này tình yêu, vinh dự và thành công. Một tháng qua đi, thần lại đi qua đó, lại nhìn thấy người này giơ tay xin xỏ người qua đường. Thần hỏi, ta đã thỏa mãn yêu cầu của con, tại sao con vẫn đi ăn xin? Người này đáp, tuy con đã có rất nhiều thứ như thế, nhưng con vẫn không thấy thỏa mãn, con còn muốn niềm vui và sự kích thích. Thế là thần lại cho anh ta niềm vui và sự kích thích. Lại một tháng nữa trôi qua, thần lại nhìn thấy người này giơ tay xin xỏ người qua đường. Dù đã có vàng, tình yêu, vinh dự, thành công, niềm vui và sự kích thích, thần không hiểu hỏi anh ta, con đã có những thứ mình muốn,
còn xin xỏ gì nữa? Người này trả lời, dù con đã có nhiều thứ hơn người khác nhiều, nhưng con không thấy thỏa mãn. Người hãy cho con sự thỏa mãn đi. Thần cười nói, con muốn cảm thấy thỏa mãn ư? Thế thì con hãy thử cho người khác những thứ con có đi. Lại 1 tháng sau, thần lại đi qua đó. Lần này, thần thấy anh ta cho vàng người không có tiền, cho người cần tình yêu, cho kẻ thảm bại vinh dự và thành công, cho người buồn bã niềm vui, cho kẻ chai lì sự kích thích. Bây giờ, tuy anh ta không còn gì nữa, nhìn người khác nhận đồ mình cho với lòng cảm kích, anh ta liền bật cười. Thần đi tới hỏi, bây giờ con thấy thỏa mãn chưa? Người này đáp, dù con đã cho đi hết, không để lại gì cả, nhưng con cảm thấy vô cùng thỏa mãn. Hóa ra, cho đi khiến người ta thấy thỏa mãn hơn chỉ xin xỏ nhiều. Tuy câu chuyện này đã quá quen thuộc rồi, nhưng ngụ ý trong đó lại ảnh hưởng đến rất nhiều thế hệ. Thỏa mãn giấu mình trong lòng của cho đi. Khi chúng ta chỉ một mực đòi hỏi, có được cái này lại muốn có cái kia, chúng ta sẽ không bao giờ biết thế nào là thỏa mãn. Chỉ khi chúng ta cho đi, vì cho đi mà được người khác cảm kích, chúng ta mới cảm thấy thỏa mãn. Chỉ khi cho đi, chúng ta mới cảm thấy thỏa mãn vì bản thân đã được cống hiến cho loài người. Như Edison từng nói, nếu tôi từng hoặc ít hoặc nhiều khích lệ sự nỗ lực của một số người, công việc của chúng tôi từng hoặc ít hoặc nhiều mở rộng lý tưởng của con người, từ đó mang lại niềm vui cho thế giới này, vậy thì tôi cũng cảm thấy thỏa mãn rồi. Chỉ cần bạn muốn, bạn cũng có thể tìm thấy sự thỏa mãn khi cho đi. Hãy nói đến cho đi, chúng ta thường có thói quen nhìn vào những người giàu có mà chúng ta biết, cho rằng họ đã sở hữu một khối tài sản khổng lồ, thì tất nhiên họ phải báo đáp đất nước và xã hội. Thực ra cho đi không chỉ là chuyện của người giàu. Chỉ cần bạn muốn, mỗi người chúng ta đều có thể cho đi. Vì người ta không chỉ có thể cho đi tiền bạc và vật chất hữu hình. Giống như cựu Tổng thống Mỹ Bill Clinton đã viết trong cuốn sách Cho đi, cách chúng ta thay đổi thế giới rằng, bất kể thu nhập cao thấp, bất kể có thời gian rảnh hay không, bất kể tuổi tác lớn nhỏ, bất kể năng lực cao thấp, tất cả mọi người đều có thể làm những việc có lợi cho người khác, chỉ cần bạn muốn. Các Phẩm Vân là y tá trưởng khoa xương khớp thuộc Bệnh viện số 1 trực thuộc Đại học Tô Châu. Chị được mọi người đánh giá cao trong công việc, được bầu chọn là một trong 10 y tá xuất sắc nhất Tô Châu. Từ vệ viên, viện phó bệnh viện, từng đảm nhận chủ nhiệm khoa xương khớp nói, chị ấy làm y tá đã 25 năm. 25 năm qua ngày nào cũng đều nỗ lực làm việc. Làm tốt công việc y tá một ngày, một năm có lẽ không khó, nhưng làm tốt 25 năm thì quả là không hề dễ chút nào. Đồng nghiệp trong ban y tá của bệnh viện cũng nói, dù ở vị trí nào, làm y tá trong phòng mổ, y tá trưởng ở khoa tai mũi họng, y tá trưởng ở khoa xương khớp, các Phẩm Vân đều nỗ lực làm việc hết sức mình. Khi trả lời phỏng vấn của báo chí, các Phẩm Vân nói với mỗi người y tá đều như vậy. Chị không muốn nói nhiều về sự vất vả cực nhọc của công việc y tá. Sau khi tìm hiểu từ nhiều mặt, chúng tôi được biết cách 3 ngày chị trực đêm một lần. Lúc trực đêm còn phải trông cậu con trai mới 8 tháng tuổi. Chị để con ở nhà trẻ bệnh viện. Bản thân vào phòng mổ không biết đến khi nào mới ra được. Con trai thường đói quá mà khóc ầm ĩ, nhưng chị không bao giờ phàn nàn câu nào. Không chỉ như vậy, ngay cả khi bố chị phải phẫu thuật nằm viện và mẹ chị trúng gió nằm viện, chị cũng không xin nghỉ ngày nào. Ban ngày thuê người chăm sóc, tối đến chị tự mình chăm bố mẹ. Trong suốt 25 năm, các Phẩm Vân chưa từng nghỉ Tết. Việc tăng ca đã là một phần công việc hàng ngày của chị.
Một lần chị sắp tan ca, có 4 bệnh nhân bị phỏng nặng nhập viện, chị lập tức ở lại cùng 2 y tá khác tiến hành cấp cứu cho bệnh nhân. Bình thường các phẩm phân luôn yêu cầu bản thân và các y tá khác hiểu bệnh nhân, nhường nhịn bệnh nhân. Một lần có một bệnh nhân bấm chuông gọi y tá, các phẩm phân bỏ dở công việc bận rộn đang làm, chạy tới phòng bệnh nhân. Thấy nước muối chưa truyền hết, lúc này chị không hề trách bệnh nhân mà vừa thân thiện trò chuyện với bệnh nhân vừa chờ truyền xong nước muối. Được mọi người và cấp trên khen ngợi, các phẩm phân nói: tôi thật sự chỉ làm đúng trách nhiệm công việc của mình mà thôi. Tôi thích công việc y tá. Nếu hôm nào được nghỉ không đi làm, tôi còn thấy buồn và không yên tâm. Các phẩm phân âm thầm cống hiến ở vị trí công tác của mình. Chắc hẳn chị cũng cảm thấy vô cùng thỏa mãn, đồng thời có được niềm vui trong công việc. 24. Cho bản thân một tâm thái tươi sáng như ánh dương. Trong một phòng thí nghiệm không có ánh đèn, giáo sư nói với 9 người khác: các anh đi qua cây cầu nhỏ uốn lượn này, cẩn thận đừng rơi xuống. Có điều nếu có rơi xuống cũng không sao, vì bên dưới chỉ có một ít nước thôi. 9 người này hiểu ngay, nhanh chóng đi qua. Lúc này giáo sư bật một bóng đèn vàng. Nhờ ánh đèn có thể thấy dưới chân cầu không chỉ có một ít nước, mà còn thấy mấy con cá sấu đang chậm chậm di chuyển. 9 người giật mình. Họ đều cảm thấy may mắn vì vừa rồi mình không rơi xuống. Giáo sư hỏi: bây giờ ai dám đi lại đây? Không ai đáp lời. Giáo sư hỏi tiếp: các anh phải dùng ám thị tâm lý, tưởng tượng mình đang đi trên một cây cầu thép chắc chắn. Giáo sư hướng dẫn một hồi, cuối cùng có 3 người đồng ý thử. Người thứ nhất run rẩy đi qua cầu, có điều mất gấp đôi thời gian qua cầu lúc nãy. Người thứ hai đi được một nửa thì không thể nào đi tiếp được nữa, sợ đến nỗi bám chặt vào cầu. Người thứ ba mới đi mấy bước đã sợ đến nỗi nằm bò ra cầu. Giáo sư bật tất cả đèn lên. Mọi người phát hiện giữa cầu và lũ cá sấu có một cái lưới. Vì lưới màu vàng nên vừa rồi dưới ánh đèn vàng mọi người mới không nhìn thấy nó. Bây giờ mọi người không sợ nữa, nói nếu biết có lưới chúng tôi đã qua cầu lâu rồi. Mọi người vừa nói chuyện vừa đi qua cầu. Chỉ có một người không dám đi. Giáo sư hỏi: tại sao anh không dám đi qua cầu? Người này đáp: tôi lo lưới bị rách. Tâm thái là các trạng thái tư tưởng khác nhau mà con người biểu hiện ra khi phản ánh và lý giải sự phát triển của sự vật. Vạn sự, vạn vật trên thế gian này, con người đều dùng 2 quan niệm để nhìn nhận nó, đó là tích cực và tiêu cực. Tâm thái tích cực có thể khiến con người vui vẻ, cầu tiến, tinh thần phấn chấn, trẻ trung, sôi nổi. Tâm thái tiêu cực thì khiến con người thất vọng, buồn bã, thiếu chủ động. Thí nghiệm của giáo sư cho thấy tâm thái của một người có ảnh hưởng lớn đến nhường nào đối với anh ta. Thành công và thất bại, phiền não và vui vẻ đều chỉ từ tâm thái mà ra. Thời cổ, có 2 tú tài cùng vào kinh ứng thí. 2 người vừa lên đường thì gặp một đòn đưa tang. Chiếc quan tài đi lướt qua họ. Một trong 2 tú tài cảm thấy thật xui xẻo nói: trên đường vào kinh ứng thí lại gặp phải chuyện này, đúng là xui xẻo. Hay, tôi thấy đây không phải là điềm lành đâu. Vị tú tài này thấy rất bực bội, còn vị tú tài kia thì lại vui vẻ nói: quan tài, có quan mới có tài. Việc này sao lại không phải là điềm lành chứ? Kết quả người thứ nhất thi trượt, người thứ hai vào trường thi với tinh thần phấn chấn vui vẻ, làm bài thi rất tốt và đỗ cao. Phần lớn mọi người không hơn kém nhau nhiều về trí lực, nhưng đôi khi đối mặt với cùng một chuyện, mỗi người lại có biểu hiện tâm lý vô cùng khác biệt. Biểu hiện tâm lý ở đây cũng chính là tâm thái mà mọi người thường nói, tâm thái quyết định cuộc đời. 2 vị tú tài trong câu chuyện vì có tâm thái khác nhau nên kết quả thi cũng khác nhau.
Người thứ nhất cảm thấy xui xẻo, tinh thần ủ rũ, khiến bản thân không thể phát huy tốt khả năng trong kỳ thi nên bị trượt. Người thứ hai không hề cảm thấy gặp quan tài là xui xẻo, ngược lại, còn cho rằng đó là điều may mắn, tâm trạng vui vẻ thoải mái, phát huy tốt khả năng, thi một lần đã đỗ cao. Trong cuộc sống, tâm thái rất quan trọng. Chúng ta nên nhìn nhận mọi điều mình gặp với một tâm thái thật tốt. Vì như vậy, chúng ta sẽ phát huy được tốt nhất khả năng của mình trong mọi tình huống, dù là tình huống xấu. Một vĩ nhân từng nói, hoặc anh điều khiển cuộc đời, hoặc cuộc đời điều khiển anh. Tâm thái của anh quyết định ai là vật cưỡi, ai là người cưỡi. Tâm thái có thể thay đổi vận mệnh của một người. Có tâm thái như thế thì sẽ có cuộc đời như thế ấy. La Sam là một nhạc công thổi kèn saxophone trong một hộp đêm. Tuy thu nhập không cao, nhưng anh ta luôn nhìn nhận mọi việc với thái độ lạc quan. Anh ta thường nói, mặt trời lặn rồi sẽ mọc, mặt trời mọc rồi cũng sẽ lặn. Đó chính là cuộc sống. La Sam rất thích xe, nhưng với điều kiện kinh tế của anh ta thì không thể mua xe được. Khi nói chuyện với bạn bè, anh ta thường hay nói, nếu tôi có một cái xe thì tốt biết mấy. Nếu thế, tôi sẽ... Sẽ có một người bạn nói đùa với anh ta, anh đi mua xổ số đi, chưa biết chừng anh sẽ trúng giải lớn. Nếu thế thật chẳng phải anh sẽ có tiền mua xe sao? La Sam cảm thấy đề nghị của bạn rất hay. Thế là anh ta liền mua một tờ vé số giá 2 tệ. Không ngờ La Sam trúng số thật. Ước muốn của La Sam thành hiện thực. Anh ta dùng tiền thưởng mua một chiếc xe. Hàng ngày anh ta lau chiếc xe sạch bóng, sau đó lái xe đến hộp đêm làm việc. Chuyện không may đã xảy ra. Một hôm La Sam đi làm vội quá, quên mang theo kèn saxophone. Đi được nửa đường lại phải quay lại. Anh ta đổ xe dưới nhà, không khóa xe, đã vội vàng lên gác. Lúc La Sam đi xuống thì không thấy xe đâu nữa. Các bạn biết La Sam rất yêu chiếc xe của mình, vừa mua không lâu đã bị mất. Đều lo anh ta không chịu nổi đả kích này, bèn hẹn nhau đến an ủi anh ta. Các bạn vừa gặp La Sam liền an ủi, La Sam, mất xe cậu cũng đừng buồn quá nhé. Mất thì thôi, sau này có tiền mua lại. Các bạn thi nhau khuyên La Sam đừng vì mất xe mà đau khổ buồn bã. Không ngờ La Sam lại phá lên cười nói, thôi, sao tôi lại phải buồn chứ? Các bạn đều nhìn nhau vẻ nghi hoặc. La Sam hỏi, nếu ai trong các cậu không cẩn thận làm rơi 2 tệ, các cậu có đau khổ không? Tất nhiên là không rồi. Có người nói, đúng thế, tôi chỉ làm mất 2 tệ thôi. La Sam cười nói. La Sam bị mất xe mà không buồn bã khổ sở là vì anh ta nhận việc được mất với tâm thái tích cực. Trong cuộc sống mọi người đều gặp phải những chuyện không vừa ý. Điều quan trọng là bạn nhìn nhận việc đó với tâm thái như thế nào. Đối mặt với trở ngại bằng tâm thái tiêu cực sẽ mang lại ảnh hưởng tiêu cực cho chúng ta. Đối diện với trở ngại bằng tâm thái tích cực, chúng ta không chỉ có thể chiến thắng nó mà sẽ còn gặt hái được nhiều điều hơn. Tâm thái tươi sáng như ánh dương là một tâm thái tích cực lành mạnh. Nếu có thể làm cho tâm thái của chúng ta trở nên tốt đẹp, có mối quan hệ bình thường với mọi người, dễ thích ứng với môi trường, có nhân cách lành mạnh. Vì vậy, tâm thái là do chúng ta tự quyết định. Trong tim có mặt trời thì sẽ nhìn thấy ánh nắng, trong tim tăm tối thì chỉ nhìn thấy mây đen. 25. Bản thân ta chính là một kho báu. Có một người có 6 hecta đất đồi núi ở một vùng nọ. Khi cơn sốt đào vàng bùng lên ở miền Tây nước Mỹ, anh ta bán hết gia sản chuyển nhà về miền Tây, mua 90 hecta đất, tiến hành thăm dò tìm kiếm, hy vọng có thể phát hiện được mỏ vàng. Anh ta thăm dò suốt 5 năm, không những không tìm thấy gì mà còn tiêu tán hết tài sản, buộc phải quay lại nơi ở cũ.
Khi anh ta quay lại nhà cũ thì phát hiện ở đó đang được khai thác. Hóa ra ngọn núi mà anh ta bán đi chính là một mỏ vàng. Người chủ mới đang khai thác quặng vàng. Có lúc một người vứt bỏ một món đồ của mình, rất có thể anh ta đã mất đi một mỏ vàng. Trên thế gian này, mỗi người đều có tài năng thiên phú của riêng mình. Tài năng thiên phú này được chôn kín trong cuộc đời chúng ta như một mỏ vàng. Một người có may mắn đào được mỏ vàng này hay không, mấu chốt là anh ta có thể nghiêm túc, cần cù làm việc, phát huy sở trường của mình, có nỗ lực sống tốt hay không. Bao nhiêu năm qua, có biết bao những người bình thường cảm thấy nghi ngờ về năng lực của bản thân, lòng thấy kính phục các vĩ nhân thành công. Khi không thể thành công, họ nghĩ rằng vĩ nhân sở dĩ thành công là vì họ khác với số đông. Nhưng Platon từng chỉ ra rằng con người có trí tuệ trời sinh, tri thức mà con người có thể nắm giữ là vô biên. Còn các nghiên cứu khoa học hiện đại phát hiện ra tỷ suất sử dụng não bộ của Einstein chỉ chưa tới 10%, tỷ suất sử dụng não của người bình thường chưa đến 5%, thậm chí chưa đến 1%. Nếu não bộ của một người được khai thác toàn bộ, thì anh ta sẽ học được 40 ngôn ngữ, lấy 14 bằng tiến sĩ. Lượng dữ liệu tích trữ trong não anh ta sẽ là thư viện lớn nhất thế giới, gấp 50 lần số lượng 10 triệu tựa sách trong thư viện Mỹ. Cho nên bản thân mỗi người đều là một mỏ vàng. Có thể nói bi kịch lớn nhất của loài người không phải là sự lãng phí các tài nguyên thiên nhiên, mà là các tiềm năng của bản thân không được khai thác. Trường đại học Massachusetts Amherst, Mỹ từng tiến hành một thí nghiệm rất thú vị. Họ dùng rất nhiều vòng sắt bọc một quả bí ngô nhỏ, quan sát xem khi bí ngô to dần lên sẽ chịu được áp lực lớn đến đâu của vòng sắt. Tháng thứ nhất, vòng sắt gây một áp lực là 500 pound. Tháng thứ hai, vòng sắt gây áp lực 1.500 pound. Cuối cùng, khi áp lực lên đến 5.000 pound, quả bí ngô mới vỡ. Nhân viên thực nghiệm mở quả bí ngô ra xem mới phát hiện không thể ăn quả bí ngô này được nữa, vì bên trong quả bí ngô toàn là xơ, rất già và dai chắc. Một quả bí ngô lại có thể chịu được áp lực nặng hơn khả năng chịu lực của nó đến 10 lần. Chính hoàn cảnh khắc nghiệt bên ngoài đã kích thích tiềm năng của nó, từ đó khiến nó hoàn toàn thay đổi. Thực ra, mỗi người đều có tiềm năng như vậy. Trong cơ thể mỗi người đều có một kho báu như vậy. Kho báu chính là chỉ cái tôi cá nhân, hay từ góc độ nào đó, có thể nói kho báu này cũng chính là tâm thái. Nếu có thể nắm giữ được tâm thái của mình, bạn đã làm chủ vận mệnh của bản thân. Người thực sự ảnh hưởng đến tâm thái của bạn không phải là cấp trên của bạn, không phải là đồng nghiệp của bạn, không phải bố mẹ bạn, càng không phải là vận mệnh trắc trở của bạn, mà là chính bạn. Chúng ta phải tin vào bản thân. Quá khứ không thể hoàn toàn quyết định tương lai. Mỗi người đều có trải nghiệm khác nhau, có hoàn cảnh sống khác nhau. Có thể bạn gặp phải rất nhiều khó khăn trắc trở, cũng có thể có xuất thân không tốt, không được hưởng một nền giáo dục tốt, cũng rất có thể đã sống hoài phí nhiều năm, sống một cuộc đời tầm thường vô vị. Nhưng điều đó không thể tạo thành nhân tố ngăn cản bạn thành công, vì quá khứ không thể hoàn toàn quyết định tương lai. Siêu sao điện ảnh Sylvester Stallone thời trẻ từng rất nghèo, không trả nổi tiền thuê nhà và phải ngủ ở trạm xe. Nhưng ông ta quyết chí làm diễn viên, lòng đầy tự tin đến ứng tuyển tại công ty điện ảnh ở New York. Vì ngoại hình bình thường và giọng nói không rõ ràng, công ty điện ảnh đã từ chối ông. Nhưng Sylvester Stallone không hề nản lòng. Sau khi bị hàng loạt các công ty điện ảnh ở New York từ chối, ông vẫn giữ niềm tin, đồng thời lại bắt đầu thử từ công ty đầu tiên. Sylvester Stallone viết kịch bản Rocky và đi khắp nơi giới thiệu,
nhưng chỉ nhận được sự cười nhạo và chê bai. Sau đó, cuối cùng ông cũng gặp được một công ty chấp nhận kịch bản này, nhưng công ty ấy đã từ chối để ông đóng vai chính. Cuối cùng, Sylvester Stallone vẫn kiên trì đến cùng. Sau 1.500 lần chào bán kịch bản, thất bại và trở thành siêu sao quốc tế. Bạn có thể kiên trì không từ bỏ sau khi bị từ chối 1.500 lần không? Sylvester Stallone thì khác. Ông làm được điều này mà rất nhiều người không làm được, cho nên ông đạt được thành công. Nếu bạn kiên trì tin vào mong muốn của bạn, chắc rằng bạn nhất định cũng có thể thành công. Napoleon có một câu nói nổi tiếng: tôi thành công vì tôi quyết định chí thành công. Thành công của ông có thể nói là bắt nguồn từ niềm tin sắt đá của ông. Phương Tây có một câu ngạn ngữ rất hay: Thượng đế chỉ cứu người có thể tự cứu mình. Trong cuộc sống, mỗi người đều hy vọng mình thành công, đều khát khao thành công, nhưng làm thế nào mới có thể phát triển tiềm năng của bản thân? Làm thế nào mới có thể thành công? Rất nhiều người sẽ trả lời phương pháp và nghị lực. Nhưng thật ra, thành công bắt nguồn từ một thói quen tích cực, luôn luôn tin mình có thể thành công. Nếu bạn không mong muốn thành công, không ai có thể giúp bạn. Nếu gặp một chút trở ngại, bạn liền do dự và hoài nghi, mất đi lòng tin sẽ thành công, thì bạn cũng không thể nào gặt hái được thành công. Tom Hoskins là một trong 4 bậc thầy bán hàng của Mỹ. Cha ông luôn kỳ vọng con trai sẽ trở thành luật sư, nhưng ông không hề thích làm luật sư. Khi ông lãng phí toàn bộ số tiền tích lũy của cha mà vẫn không thu được kết quả gì, cha ông đã thất vọng nói: Tom, ta đã thấy cả đời này con sẽ không thể thành công được. Tom đành phải chọn ngành môi giới bất động sản. 6 tháng đầu, ông không bán được gì. Trên người chỉ còn chưa đến $100. Nhưng áp lực cuộc sống kích thích ý chí chiến đấu của ông. Sau đó, ông giành được chức quán quân môi giới bất động sản toàn nước Mỹ 8 năm liên tiếp. Từ đó, ông lái Rolls Royce đi du lịch khắp thế giới, đồng thời dạy phương pháp bán hàng cho vô số nhân viên bán hàng. Trên con đường tạo ra của cải, làm nên sự nghiệp, không phải chỉ có thiên tài mới có thể thành công. Nếu bạn luôn kiên định tin rằng mình không hề thua kém người khác, dốc toàn sức lực, phát huy ưu thế của mình, tích cực đối diện với trở ngại, tin rằng ông trời sinh ra ta tất có chỗ cần đến ta, đồng thời cố gắng hết sức mình hoàn thành mục tiêu, chắc chắn bạn sẽ giành được thành công. 26. Đừng nên suy nghĩ có tài nhưng không gặp thời. Phần lớn mọi người trên thế giới này đều có suy nghĩ mình có tài nhưng không gặp thời. Một điều tra cho thấy chỉ có 5% số người được hỏi thấy hài lòng với thu nhập của mình. Nói cách khác, mọi người đều cho rằng mình nhận được ít tiền. Trên thực tế, không hài lòng với hiện trạng chưa chắc đã là xấu. Điều này có thể đôn thúc bạn nỗ lực làm việc hơn nữa, tìm cách để vươn lên hơn nữa. Nhưng nếu tâm thái này đi quá đà, lại thêm tâm lấy oán trách ông trời, trách móc người khác, thì sẽ nảy sinh suy nghĩ mình có tài nhưng không gặp thời. Trong xã hội thực tế, bất kể bạn có tài cán ra sao, hoàn cảnh công việc của bạn như thế nào, bạn cũng không nên có suy nghĩ mình có tài nhưng không gặp thời. Người có chí ắt có thể lội ngược dòng thành công, biến không thể thành có thể. Từ góc nhìn nhỏ thấy được toàn cảnh, từ đó tạo ra không gian phát triển phù hợp với bản thân. Vì vậy, dù bạn có cảm giác mình có tài nhưng không gặp thời, cũng không nên thể hiện ra ngoài, vì người có trí tuệ sẽ không bao giờ làm như vậy. Đó chỉ là biểu hiện đùn đẩy trách nhiệm mà thôi. Bạn có thể tự đánh giá và hoàn thiện bản thân theo mấy phương diện dưới đây. Xác định năng lực cạnh tranh của bản thân. Một doanh nghiệp nếu không có năng lực cạnh tranh thì sản phẩm sẽ mãi chỉ là sản phẩm, không bao giờ có thể trở thành nhãn hiệu. Một người nếu không có năng lực cạnh tranh thì cũng chỉ có thể làm công ăn lương cả đời tầm thường, không làm được gì lớn. Làm thế nào để xác định được năng lực cạnh tranh cốt lõi của bản thân?
Có thể tìm kiếm đáp án cho câu hỏi này từ mấy phương diện dưới đây. Bạn có đang đi đúng đường? Bạn có luôn kiên trì đi trên con đường mình chọn mà không bị chệch hướng? Không có hành vi làm việc bữa đực bữa cái? Khi làm việc, bạn có nghiêm túc, cẩn thận, chú ý từng chi tiết nhỏ giống như người thợ mộc nghiên cứu tỉ mỉ kích thước của từng góc nhọn với mong muốn làm ra được sản phẩm hoàn hảo nhất có thể? Bạn có dốc sức vào việc tạo ra nhiều giá trị hơn nữa cho công ty? Để đạt được mục tiêu này, bạn có nghiêm túc tìm hiểu các khuyết điểm trong cách làm việc của đồng nghiệp xung quanh, không ngừng mở rộng tri thức của mình, nghiêm túc tìm đọc các tài liệu chuyên môn có liên quan? Nếu bạn không thể trả lời là có với các câu hỏi này, hoặc cảm thấy mình làm chưa đủ tốt ở một số mặt, vậy thì chứng tỏ bạn vẫn chưa làm tốt hơn người khác, vẫn chưa thể vượt qua được người khác. Như vậy, bạn sẽ hiểu tại sao có thể bạn thông minh hơn người khác, học thức cao hơn người khác, nhưng mãi không được thăng tiến rồi. Làm việc với 120% nỗ lực. Bất cứ công ty nào cũng đều yêu cầu nhân viên cố gắng làm việc hết sức của mình, tạo ra của cải. Đây không chỉ là một nguyên tắc hành vi mà còn là đạo đức nghề nghiệp cần có của mỗi nhân viên. Làm việc với 100% nỗ lực chỉ có thể cho thấy bạn là một nhân viên có trách nhiệm. Bạn đạt được yêu cầu công ty đề ra với bạn. Nếu bạn có thể nỗ lực 120%, chắc chắn bạn sẽ vượt lên hẳn người khác. Một người nổi tiếng ở Mỹ trong một bài giảng đã nói với sinh viên rằng điều quan trọng nhất là các em phải biết cách làm thế nào để làm tốt công việc. Chỉ cần các em hoàn thành công việc của mình một cách hoàn hảo thì các em sẽ luôn bất bại, ít nhất sẽ không bao giờ thất nghiệp. Có tài năng thiên phú và tài cán hay không rất quan trọng, nhưng làm việc với nỗ lực thế nào còn quan trọng hơn. Nếu bạn không đủ hiểu công việc của mình, không thành thạo nghiệp vụ, thì khi thất bại đừng oán trách ông trời, trách móc người khác. Điều duy nhất bạn nên làm chính là hãy nỗ lực nhiều hơn, nắm vững trách nhiệm và nội dung công việc của bạn. Rất nhiều người cảm thấy mình có tài nhưng không gặp thời, là vì trong công việc họ làm ít chơi nhiều, lười biếng, không đúng giờ, không làm hết trách nhiệm. Những người không nỗ lực làm việc như vậy chắc chắn sẽ thất bại. Và nếu bạn bước lên vị trí lãnh đạo cấp cao trong công ty bằng thái độ làm việc như thế thì sẽ còn gây ra hậu quả nghiêm trọng hơn nữa. Vì vậy, từ bỏ những suy nghĩ phiến diện của bạn, từ bỏ việc than ngắn thở dài mình có tài nhưng không gặp thời, mà làm việc với 120% nỗ lực. Như vậy bạn mới có thể phát huy hết khả năng của mình, thực sự cảm nhận được niềm vui khi tài năng của mình được dùng đúng chỗ, khiến bản thân trở nên không thể thay thế được. Tom học chuyên ngành IT ở một trường đại học. Năm thứ 3 đại học, qua giới thiệu, anh ta được vào thực tập ở một cơ quan nghiên cứu khoa học. Nhưng mới vào cơ quan, anh ta chẳng có việc gì để làm. Lúc này, cấp trên thấy anh ta cứ như vậy mãi sẽ thật phí phạm khoảng thời gian thực tập. Bèn giao cho anh ta một nhiệm vụ, nói: hoàn thành nó trong 3 tháng là được. Đến lúc đó tôi sẽ cho anh một bản đánh giá thực tập. Ý chí quyết tâm của Tom nổi lên. Anh ta ở lại nơi làm việc 3 ngày liền, sau đó lần lượt hoàn thành những công việc được giao. Ngày thứ 4, khi anh ta nói với cấp trên mình đã làm xong, cấp trên giật mình, liền đánh giá anh ta cao hơn, sau đó giao cho anh ta các nhiệm vụ khác, đồng thời quy định thời gian hoàn thành rất ngắn, nhưng Tom luôn hoàn thành trước thời hạn. Cuối cùng, kỳ thực tập kết thúc, cấp trên không nói gì, nhưng sau đó không lâu liền đến trường mời đích danh anh ta về công ty làm việc. Tại sao Tom có thể có được một công việc tốt mà không tốn sức lực nào để tìm kiếm, trong khi thị trường việc làm cạnh tranh vô cùng khốc liệt? Là vì không ai thay thế được năng lực của anh ta. Vì vậy, nếu bạn muốn bồi dưỡng bản thân thành người phù hợp với vị trí công việc bạn mong muốn, thì bạn buộc phải chủ động nâng cao kỹ năng làm việc của mình. Đồng thời bạn nên hiểu rằng bạn làm vậy không phải chỉ vì tiền lương bạn nhận được, mà còn vì sự phát triển sự nghiệp
về lâu dài của bạn. Đừng than trách bản thân, có tài nhưng không gặp thời. Kiểu than trách đó thể hiện bạn là người yếu đuối và hẹp hòi. Cần phải xác định chính xác vị trí của bản thân và nỗ lực làm việc nhiều hơn nữa. Thế giới này không hề có ai có tài mà không gặp thời cả. 27. Loại trừ cảm xúc tiêu cực, giữ tâm thái lạc quan. Người sống trên đời khó tránh khỏi có lúc gặp phải những chuyện không như ý. Gặp trở ngại trong sự nghiệp, thất bại trong tình cảm. Những biến cố này xuất hiện trong cuộc sống của con người một cách rất tình cờ, tuy chúng rất đáng ghét. Nhưng vẫn có những người có thể tươi cười đón nhận chúng, giữ tâm thái lạc quan khi đứng trước biến cố. Đối mặt với những điều không như ý trong cuộc sống, bạn có thể bình thản đón nhận, không hề hoảng loạn hay không. Lauren từng nói, tính cách lạc quan không chỉ có thể khiến bản thân luôn giữ được tâm trạng vui vẻ, mà còn có thể ảnh hưởng đến những người xung quanh bạn, khiến họ cũng cảm thấy cuộc đời tươi sáng và hiền hòa. Thái độ sống lạc quan chính là ánh mặt trời của cuộc sống. Nếu bạn có thể lạc quan đối diện với biến cố trong cuộc sống, thì dù bạn gặp chuyện gì, cuộc sống của bạn chắc chắn cũng sẽ được điều tươi sáng. Nếu bạn thấy cuộc sống của mình luôn bị mây đen bao phủ, thì có thể thấy bạn vẫn chưa học được cách lạc quan thật sự. Cảm xúc tiêu cực của bạn ngăn cản niềm vui đến với bạn. Nhà phát minh Alexander Graham Bell từng dùng một nửa gia tài cả đời mình xây dựng một phòng thí nghiệm rất lớn. Nhưng không may là một đám cháy lớn đã biến phòng thí nghiệm của ông thành đống gạch vụn, gây ra tổn hại rất nghiêm trọng. Tâm huyết nghiên cứu cả đời của ông gần như đều bị đốt sạch. Khi con trai ông tìm thấy ông gần hiện trường đám cháy, anh ta nhìn thấy người cha đã 67 tuổi của mình đang im lặng ngồi một mình trên gò đất nhỏ, nhìn ngọn lửa rừng rực thiêu cháy tất cả. Bell thấy con trai tìm mình thì đột nhiên cất tiếng bảo con: "Mau đi tìm mẹ anh ta tới. Mau gọi bà ấy tới đây xem đám cháy hiếm có này." Mọi người đều cho rằng có lẽ đám cháy là một đả kích quá lớn với Bell, khiến tinh thần ông có phần bất ổn. Nhưng Bell lại nói: "Đám cháy đốt sạch mọi sai lầm. Cảm tạ Thượng Đế, tôi lại có thể làm lại từ đầu rồi." Không lâu sau, phòng thí nghiệm mới của Bell lại được xây lên. Đến nay, phòng thí nghiệm của Bell đã trở thành cái nôi của các nhà khoa học. Những câu chuyện không may cũng xảy ra với nhiều người, nhưng với những người khác lại là biểu hiện ra các kết quả khác nhau. Có những người có thể nhìn thấy ánh dương sau làn mây đen u ám của bất hạnh, dùng ánh mắt kiên định lạc quan nhìn về phía hạnh phúc. Có những người lại hoàn toàn gục ngã sau thất bại, mất hết tinh thần, trở thành nô lệ của sự bất hạnh, hoàn toàn bỏ cuộc, buông xuôi bản thân. Tư tưởng bi quan dẫn đến cảm xúc tiêu cực, khiến họ không thể thoát ra khỏi vòng vây của sự bất lực. Không có khốn nạn nào mạnh hơn tâm thái lạc quan, không có bất hạnh nào có sức hiệu triệu hơn tâm trạng vui vẻ. Lạc quan không chỉ là một thái độ sống, mà còn là một sự tu dưỡng, càng là sự lĩnh ngộ và nhìn thấu cuộc đời, là kim chỉ nam của con thuyền cuộc đời, là trí tuệ của cuộc sống. Dùng tâm thái lạc quan chiến đấu với vận mệnh, thì mọi thứ sẽ được chúng ta vẽ lên màu sắc tích cực, khiến chúng ta trở thành chủ thể của niềm vui. Nắm giữ được tâm thái lạc quan, chúng ta cũng nắm giữ được hướng đi vui vẻ của con thuyền cuộc đời. Dù cuộc đời còn nhiều sóng gió, cũng sẽ vì có niềm vui bảo vệ mà trở nên tốt đẹp hơn. Vậy thì trong đời sống, chúng ta lại bồi đắp tâm thái lạc quan của bản thân, khiến bản thân không chịu ảnh hưởng của các cảm xúc tiêu cực. Đầu tiên, hãy chỉ nhìn vào mặt tích cực. Trong cuộc sống, có một số người sở dĩ thể hiện cảm xúc tiêu cực ra ngoài là vì họ tập trung quá nhiều vào những chuyện khiến họ không vui. Khi bạn bị đối xử bất công, bạn có tập trung chú ý vào chuyện được mất không? Khi bạn gặp khó khăn hay bất hạnh, bạn có chỉ tập trung vào cảm giác khiến bạn đau khổ không? Nếu bạn chỉ quan tâm đến mặt trái, mặt tiêu cực của vấn đề, bạn sẽ bị hàng loạt cảm xúc tiêu cực bao vây, khó có lúc nào nhẹ nhõm vui vẻ được. Bất cứ chuyện gì cũng có hai mặt,
Khi bạn chú ý vào các nhân tố tích cực là bạn đã bắt đầu tập trung vào niềm vui rồi. Khi gặp chuyện không như ý, bạn nên cố gắng tìm kiếm nhân tố tích cực trong đó, đồng thời tiếp tục chú ý đến chúng. Xây dựng tâm trạng tích cực, vui vẻ, dùng nó để đẩy lùi tâm trạng tiêu cực, dần dần khiến chúng không thể ảnh hưởng đến bạn được nữa. Thứ hai, tìm niềm vui trong sự tự hài lòng. Người cả ngày mặt nhăn mày nhó thường là những người theo đuổi chủ nghĩa hoàn hảo một cách khắt khe, vì không thể giành được điều khiến mình hài lòng, nên họ luôn bị cảm xúc tiêu cực bủa vây. Áp lực mà dục vọng mang lại luôn khiến họ quan tâm đến những thứ mình chưa có. Họ luôn vì thế mà buồn bã không vui. Chính dục vọng không đáy đã khiến họ mất đi niềm vui. Biết hài lòng mới không bị dục vọng ảnh hưởng, mới có thể cảm thấy vui vẻ với những điều mình có. Người lạc quan sẽ không bi thương đau khổ vì mất đi thứ gì đó. Tâm thái biết hài lòng thường khiến họ vui vẻ hạnh phúc vì những thứ mình sở hữu. Đặt bản thân vào những thứ mình đã có, bạn sẽ có cuộc sống trong niềm vui. Thứ ba, không đòi hỏi quá khắt khe. Trong cuộc sống, những người luôn lạc quan thường đều là những người thật thà, không hay tính toán, không có tính, bởi họ không tập trung chú ý vào những tranh chấp thị phi và sự bất mãn vì cuộc đời chưa hoàn hảo của mình, cho nên họ luôn luôn sống rất vui vẻ. Không nên quá khắt khe. Sự hoàn hảo chỉ có thể theo đuổi mà không thể đạt được. Trên thế gian này không có gì hoàn hảo cả. Tất nhiên cuộc sống cũng vậy. Bạn nên tập trung vào những thứ mình có, cố gắng khiến cuộc sống của mình trở nên tốt đẹp hơn, nhưng tuyệt đối không bới móc lỗi lầm, không oán trách. Sống với thái độ đó, bạn sẽ trở nên ngày càng vui vẻ và tích cực, làm chủ cuộc sống vui vẻ của bản thân. Cuối cùng, phải học cách chuyển dời nỗi đau. Cuộc đời khó lường, dù khổ hay sướng đều cần dũng cảm đối diện, bình thản đón nhận. Nhưng đón nhận không phải là điểm cuối. Ngoài việc hành động để thay đổi hiện trạng ra, có lúc cũng cần tự mình chữa trị vết thương lòng của mình. Khi xử lý những cảm xúc không vui, chúng ta có thể sử dụng cách tự thay đổi nhận thức, cũng chính là tự ám thị. Nhưng có lúc có những người thường không thể cảm nhận được rõ ràng sức mạnh của việc tự ám thị này. Cho nên, nếu bạn phát hiện ra tâm trạng của mình rối loạn bất an vì cuộc sống, hãy nghĩ về những điều tốt đẹp, xua tan những cảm xúc tồi tệ đó đi, chuyển dời cảm xúc của mình để tâm hồn được thả lỏng. Ví dụ nghe những bản nhạc hay, xem những bộ phim thú vị, cùng bạn bè đi du lịch, viết nhật ký, nghe chuyện cười, hoặc vào phòng tập gym. Dùng sức mạnh của các sự vật bên ngoài khiến sự chú ý của bạn rời khỏi những chuyện không vui, tập trung vào chuyện ở ngay trước mắt. 28. Bỏ qua kết quả, chú trọng vào quá trình. Đối với những nỗ lực và công sức của bản thân, mỗi người đều hy vọng có thể giành được một kết quả khiến mình hài lòng. Kỳ vọng vào kết quả có thể nói là cảm xúc nguyên thủy của con người. Sau một chặng đường gian khổ, ta đạt được thành công. Mọi người vui mừng, hoan hô, báo tin vui cho nhau. Sau bao nỗ lực lại bị thất bại, có những người vô cùng buồn bã, thất vọng, cảm thấy bế tắc. Với rất nhiều người, quá trình chỉ là con đường buộc phải qua. Để đạt được kết quả mới là quan trọng nhất. Thế là con người thường bị kết quả ảnh hưởng, hoặc vui mừng khôn xiết, hoặc đau khổ bi thương. Dường như chỉ có kết quả mới có thể quyết định mọi thành bại. Thực ra, quá trình phong phú quan trọng hơn kết quả rất nhiều. Trong cuộc sống, kết quả cũ rồi sẽ bị kết quả mới thay thế. Một vòng hào quang rồi sẽ bị một vòng hào quang lớn hơn che lấp. Mà sự kiên định dẻo dai, dũng cảm và mọi va chạm cọ sát trên quá trình đạt được kết quả lại đi theo chúng ta suốt đời. Đồng thời không ngừng nâng cấp, không ngừng sâu sắc hơn, giúp chúng ta giành được hết đột phá này đến đột phá khác trong cuộc đời. Chỉ những thứ mà quá trình mang lại cho chúng ta mới là thứ của cải đáng để cho chúng ta hưởng thụ suốt đời. Không ai có thể có ngay cho đời mình một kết quả khi lao đi trên con đường của cuộc đời. Cuộc đời của một người đều phải trải qua những quá trình.
kết quả thật sự của cuộc đời phải sống hết đời mới đạt được. Mỗi sinh mệnh khi còn đang tồn tại trên đời đều không thể có kết quả cuối cùng có thể đánh giá trị cuộc đời của bản thân. Chỉ khi cuộc đời đặt lên một dấu chấm hết, mọi giá trị mới được thế giới đánh giá và công nhận. Còn chúng ta chưa từng đau khổ, hoang mang, bi quan về nó nhưng lại luôn bất an, do dự, chần chừ vì những thành bại trên đường đời. Cuộc đời vốn là cuộc hành trình hưởng thụ. Quá trình luôn luôn chú trọng những kết quả nhỏ bên đường sẽ làm cỗ máy động cơ sinh mệnh của chúng ta yếu đi, làm giảm tốc độ tiến bước, khiến tiềm năng chúng ta bị vùi lấp. Chỉ khi tập trung hưởng thụ quá trình của cuộc đời, luôn đi thẳng về phía trước, tâm trạng không bị thành công và thất bại trên đường ảnh hưởng, mới có thể coi là đã không sống phí một kiếp người. Ông vua nhạc pop thế giới Michael Jackson được vinh danh là nghệ sĩ âm nhạc có ảnh hưởng nhất trong làng nhạc thế giới, là một kỳ tài âm nhạc được thế giới công nhận. Không chỉ như vậy, ông còn vô cùng quan tâm đến sự nghiệp từ thiện, được người đời ca ngợi là ông vua từ thiện. Năm 2009, sự ra đi đột ngột của ông khiến cả thế giới tiếc thương. Cả thế giới đều đau lòng tiễn biệt ông như tiễn biệt người thân. Ông dùng cả đời mình để giành được sự kính trọng của cả thế giới. Một người có cống hiến lớn với thế giới như vậy, được hưởng sự kính trọng và yêu mến của cả thế giới là điều đương nhiên. Nhưng khi ông còn sống, đã từng chấp nhận vô số kết quả không có nguyên do và quá trình. Vì có ngoại hình bắt mắt và tác phong khác người, khi đang ở đỉnh cao trong sự nghiệp, ông từng bị báo chí tấn công với không ít tin đồn thất thiệt, bị kiện, bị dư luận xã hội lên án. Hành động của ông trong mắt mọi người dần trở nên méo mó sau quá trình điên cuồng giật tích câu view của báo chí. Vì vậy, ông đã phải chịu áp lực tâm lý rất lớn. Nhưng khi hết scandal giả này đến scandal giả khác được tung ra, phần lớn thời gian ông chỉ không ngừng lặp lại một câu nói: họ đang nói dối. Lời nói dối giống như con ong vàng, càng giải thích thì càng khó thoát thân. Đối diện với dư luận xã hội, những lời nói thật cũng trở nên vô nghĩa. Đối với những tổn hại và ảnh hưởng mà các scandal giả gây ra cho mình, Michael Jackson luôn chọn im lặng, vì ông luôn dùng một cách khác để thể hiện cái tôi thật sự của mình, hưởng thụ sự thiện lương, trong sáng trong âm nhạc và giúp đỡ người khác. Ngoài quyên tiền từ thiện, ông còn bỏ ra một số tiền lớn mua tòa biệt thự đặt tên là Neverland, mở cửa miễn phí cho các trẻ em trên toàn thế giới. Ông từng đón trẻ em bị bệnh tật đến Neverland cùng chơi đùa với chúng, để bọn trẻ cảm nhận được niềm vui chúng nên được hưởng. Năm 2003, khi các tin tức tiêu cực về ông phủ khắp các mặt báo cùng các scandal, ông nói trước ống kính: ông không quan tâm những chuyện đó. Với tôi, những người đó không biết gì cả. Những thứ đó không bắt nguồn từ sự thật, mà đều đến từ những câu chuyện hoang đường của người mà bạn không nhìn thấy. Mỗi khu phố đều có một số hàng xóm mà bạn không hay gặp. Thế là mọi người bắt đầu rỉ tai nhau những tin đồn. Bạn sẽ nhìn thấy câu chuyện về anh ta, sẽ có tin đồn anh ta làm cái này, làm cái kia. Trước khi ra tòa vì scandal giả, ông nhảy lên chiếc xe hơi đổ trước cổng tòa án, lớn tiếng hát lên, dùng bước nhảy độc đáo và tiếng ca cất lên cái tôi chân thật nhất. Báo chí điên cuồng vây bám và dư luận không rõ chân tướng khiến sự việc nghiệp ca hát của Michael Jackson bị tổn hại nghiêm trọng, đến nỗi hình tượng cá nhân bị công chúng chất vấn, khiến ông bị vô số người hiểu lầm. Nhưng đối với kết quả tồi tệ mà những tin đồn thất thiệt này gây ra cho mình, Michael Jackson luôn giữ tâm thái bình thản và lạc quan. Trong quá trình sáng tác âm nhạc và làm từ thiện, ông hưởng thụ các giá trị và ý nghĩa cuộc sống của mình. Chính cống hiến to lớn trong âm nhạc và sự nghiệp từ thiện của ông đã khiến cuộc đời ông nở ra đóa hoa rực rỡ nhất, lấp lánh nhất thế giới, đồng thời dần kết ra thứ quả sinh mệnh. Sau khi ông qua đời, mọi tin đồn và những lời chỉ trích buộc tội đều bị phá vỡ. Mọi quả ác đều theo đó mà biến mất.
Cuộc đời ông không chỉ là hành trình kỳ ảo của âm nhạc, hành trình của trái tim thương người, giúp người, mà còn là một cuốn sách chân thật về việc làm người. Michael Jackson dùng cả đời nói với chúng ta, kết quả trong cuộc đời không hề quan trọng, hãy hưởng thụ quá trình của cuộc đời với tâm thái tốt đẹp, là chính mình, cố gắng hết sức, không hổ thẹn với lương tâm, rồi cuộc đời sẽ kết ra thứ quả đẹp nhất, ngọt ngào nhất. 29. Làm gì cũng phải có chừng mực, dục tốc bất đạt. Có câu ngạn ngữ rằng, chín quá hóa nẩu, ăn nhiều nuốt không trôi. Sách luận ngữ cũng viết, dục tốc bất đạt, ham lợi nhỏ thì không thể thành được việc lớn. Những câu nói này đều tập trung vào một điểm, đó là chừng mực, mức độ. Một người muốn giữ cân bằng tâm thái của mình thì phải có chừng mực, có mức độ khi làm việc. Nhìn từ góc độ vật lý, độ là giới hạn để một sự vật nhất định giữ được chất và lượng của mình. Nếu vượt ra ngoài phạm vi này, tính chất của sự vật sẽ biến đổi. Ví dụ, điểm sôi của nước là 100 độ C, điểm đông đặc của nước là 0 độ C. Từ 0 độ C đến 100 độ C là phạm vi nhiệt độ của nước. Nếu vượt ra khỏi phạm vi này, nước hóa, hơi hoặc đông thành băng. Đời người cũng nên giữ trong một mức độ như vậy. Chuyện gì quá cũng không tốt, quá tự mãn hoặc quá tiêu cực đều sẽ khiến tâm thái mất cân bằng. Thực ra, sinh mệnh tồn tại trong chừng mực, mức độ. Từ cổ chí kim, từ Đông sang Tây, rất nhiều triết gia và những nhà hiền triết đều có những lý giải kiên về chừng mực, mức độ. Nho giáo coi trọng trung dung, không thiên không lệch. Đạo giáo chủ trương thuận theo tự nhiên. Phật giáo coi trọng sự tĩnh tại, cân bằng trong tâm hồn. Còn thuyết tiến hóa chú trọng thích nghi thì tồn tại. Chủ nghĩa duy vật biện chứng có lý luận về lượng thay đổi dẫn đến chất thay đổi. Còn ở xung quanh ta, đâu đâu cũng có chừng mực, mức độ. Nghệ thuật chú trọng mức độ, cuộc sống chú trọng mức độ, kinh doanh chú trọng mức độ, khoa học chú trọng mức độ. Có thể nói, cả cuộc đời của con người đều chú trọng và tuân theo các mức độ. Tự do phải có giới hạn. Con người sống trên đời luôn bị rất nhiều quy tắc luật lệ gò bó. Cho nên, có thể nói cái đích lớn nhất của con người chính là tự do. Nếu một người mất tự do thì không thể hạnh phúc vui vẻ được. Nhưng nếu tự do trở nên thái quá thì thực ra không khác gì mất tự do. Điều này cũng giống như lò xo, trong phạm vi đàn hồi của nó. Có kéo thế nào nó cũng chịu được. Nhưng một khi vượt quá mức độ đó, kéo lò xo quá giãn thì nó không thể co lại như cũ được nữa. Ở Texas, Mỹ, có một người nghèo tình cờ trúng số 5 triệu đô la. Cuộc sống của anh ta vì thế mà thay đổi hoàn toàn. Anh ta không còn phải chịu đói, chịu khát, không còn phải chịu đựng sự dè bỉu của các cấp trên nữa. Thế là anh ta giao một phần tiền cho công ty đầu tư chuyên nghiệp quản lý. Số tiền còn lại anh ta dùng để sống xa xỉ. Anh ta mặc những món đồ xa xỉ mà mình bằng hằng mong ước. Một năm 4 mùa, anh ta đều chơi bời ở các điểm du lịch. Anh ta có thể ra vào các trung tâm giải trí bất cứ lúc nào. Công ty đầu tư anh ta chọn cũng kiếm cho anh ta nhiều tiền. Nhưng lúc này anh ta đã không biết cuộc sống có hương vị gì nữa rồi. Trong sự tự do gần như tuyệt đối, anh ta đánh mất khát vọng đối với cuộc sống, đánh mất giấc mơ, cuối cùng phải vào viện tâm thần. Chân thiện mỹ cũng cần có mức độ. Lenin từng nói, chỉ cần đi thêm một bước, dù chỉ một bước nhỏ về cùng một hướng, chân lý liền biến thành sai lầm. Có thể thấy, vừa vặn chừng mực mới là chân. Nếu chân lý không thể phủ kín phạm vi có thể ứng dụng được, thì nó không toàn diện. Nếu nó vượt qua phạm vi có thể ứng dụng, thì sẽ biến thành sai lầm. Vì vậy, có thể nói chân lý và sai lầm chỉ cách nhau một bước chân. Thiện cũng cần mức độ như vậy, có tấm lòng nhân từ với người khác, thường xuyên làm việc tốt trong đối nhân xử thế. Thiện chính là tính cách cao đẹp nhất của đời người, nhưng thiện cũng nên phù hợp, hợp lý. Nếu quá yêu thương con cái, sẽ thành nuông chiều, giúp đỡ người khác quá mức,
sẽ khiến họ nảy sinh tâm lý ỷ lại vào sự giúp đỡ của bạn mà không biết cầu tiến, không muốn tự vươn lên. Hơn nữa, làm việc thiện cũng cần nằm trong phạm vi, không phải làm việc thiện với tất cả mọi người, nếu không sẽ giống như Đường Tăng, từ bi với yêu quái. Đông Quách tiên sinh tốt bụng cứu chó sói, bác nông dân trong câu chuyện ngụ ngôn của Aesop, thương hại con rắn độc. Kết quả là lợi bất cập hại. Về cách hiểu chữ Mỹ đẹp, Platon cho rằng đẹp là phù hợp. Tống Ngọc trong bài Phú Đăng Đồ Tử háo sắc có miêu tả vẻ đẹp của cô gái hàng xóm ở phía đông nhà Tống Ngọc. Cao thêm một phân thì quá cao, thấp đi một phân thì quá thấp, đánh phấn thì quá trắng, đánh son thì quá đỏ. Có thể thấy đẹp cũng cần chừng mực phù hợp. Đẹp nên tồn tại trong một giới hạn nhất định. Một khi vượt quá giới hạn này, tính chất sẽ thay đổi, đẹp cũng trở nên thành xấu. Những đức tính tốt cũng cần có chừng mực. Khiêm tốn là đức tính được mọi người công nhận. Khiêm tốn chỉ sự không tự mãn, có thể đối xử đúng đắn với người với mình, biết người. Nhưng khiêm tốn quá mức thì lại thành giả tạo. Rõ ràng bản thân rất có học vấn, nhưng lại quyết nói mình kiến thức nông cạn. Rõ ràng có nhiều thành tựu lớn, nhưng cứ một mực nói mình chỉ có chút tài mọn. Rõ ràng mình có thể đảm đương trọng trách, nhưng lại cứ từ chối nói mình không có tài, không có đức, không làm được việc lớn. Những kiểu khiêm tốn này chính là biểu hiện của sự giả tạo. Cần cù cũng là một đức tính. Siêng năng cần cù chăm chỉ làm việc tất nhiên là tốt, nhưng tinh lực và thời gian mà mỗi người mỗi ngày có thể bỏ ra nên có mức độ nhất định, nếu không sẽ gây hại cho sức khỏe của bản thân. Nếu tinh thần bị bệnh mà vẫn làm việc rất đáng khen ngợi, nhưng lại không nên làm theo, như vậy là tàn nhẫn với chính mình. Có những người kiếm tiền bất chấp sức khỏe, đó là đảo lộn thứ tự ưu tiên. Nhiệt tình với người khác cũng là một đức tính tốt. Việc giao lưu kết bạn không thể thiếu sự nhiệt tình, nhưng nếu nhiệt tình thái quá cũng sẽ làm hại đến người khác. Nếu lúc cần nhiệt tình mà bạn không nhiệt tình thì sẽ khiến mối quan hệ giữa hai bên bị rạn nứt. Lúc cần bớt nhiệt tình đi mà bạn lại cứ quan tâm nhiệt tình quá mức thì sẽ đi ngược lại với ý nguyện ban đầu của bạn. 30. Khi gặp trở ngại phải giữ sự lạc quan. Có thể nói lạc quan là điều thuốc quý nhất, dẫn dắt con người tự điều chỉnh bản thân. Đặc tính của lạc quan là luôn thiên về hóa giải những chuyện khiến con người không vui. Khi chúng ta nhìn nhận thế giới với góc nhìn lạc quan thì sẽ không đau khổ vì không gặp may mắn, sẽ không hoang mang lo sợ vì con đường vô định phía trước. Nhà tư bản người Nhật Inamori Kayu nói đường đời là do tâm vẽ nên. Cho nên dù chúng ta ở trong cảnh ngộ nghiêm trọng thế nào, trái tim cũng không nên bị tư tưởng bi quan vây kín. Đời người không thể luôn luôn thuận buồm xuôi gió, khó tránh có lúc gặp phải trắc trở khó khăn. Vô số tiền nhân đã dùng kinh nghiệm cả đời mình tổng kết cho chúng ta tác dụng to lớn của lạc quan trong cảnh bế tắc. Khi Beethoven cảm nhận được rõ ràng tay mình càng ngày càng không nghe rõ, ông đã từng tuyệt vọng. Đối với một nhà soạn nhạc, không có gì kinh khủng hơn việc không thể lắng nghe được những âm thanh tuyệt đẹp nữa. Thế là ông không nghe hòa nhạc nữa. Ông lo người khác biết mình bị điếc, lo âm nhạc của mình bị ảnh hưởng. Cả ngày chìm đắm trong thế giới không âm thanh. Ông dần xa lánh xã hội. Cú sốc to lớn này từng khiến ông không thể thoát ra, trở nên ngày càng cô độc, vô cùng đau khổ. Ông còn từng viết chúc thư Heiligenstadt, kể về tình cảm bi thảm và bất hạnh của mình. Nhưng nhờ vào triết học và sự suy tư cao độ, ông lại có nhận thức mới về cuộc đời. Phải quên đi bất hạnh của mình. Cách tốt nhất để thực hiện điều đó là làm việc thật nhiều. Cuối cùng đến một ngày, ông lớn tiếng hét lên: tôi phải bóp chặt yết hầu của vận mệnh. Trong tình trạng bị điếc, Beethoven lại tìm thấy sự nhiệt tình và kích động khi những giai điệu sục sôi trong tim. Sau đó sáng tác những bản nhạc nổi tiếng lưu truyền cho hậu thế, như bản giao hưởng Anh Hùng ca,
bản Son Aider, Riser, Bình minh đam mê, nhạc kịch Fidelio, bản giao hưởng số 5 định mệnh, bản giao hưởng số 6 đồng quê, Concerto cho Dương cầm ca số 5, Hoàng đế, Concerto do Dương cầm ca số 4, Concerto cho vĩ cầm cung rê trưởng. Chính chuyển biến về tư tưởng của Beethoven đã khiến mùa xuân thứ hai đến với sự nghiệp âm nhạc của ông. Beethoven từng nói một câu rất nổi tiếng: khổ nạn là người thầy của đời người, vượt qua khổ nạn đi đến hạnh phúc. Đây là trải nghiệm nhân sinh nhà soạn nhạc tài ba này có được khi gặp bất hạnh. Nó cũng là tài sản quý giá ông để lại cho hậu thế. Không chỉ mình Beethoven lãnh ngộ được chân lý về hạnh phúc trong đau khổ. Trong thế kỷ thứ 20, ông trùm giới xe hơi Leo Koekkoek cũng từng cho thấy hiệu quả của lạc quan đối với cuộc sống. Năm 1946, Leo Koekkoek 21 tuổi vào công ty Ford làm việc. Vì thành tích làm việc vượt trội, ông liên tục được thăng cấp, cuối cùng trở thành tổng giám đốc của Ford. Nhưng vì quá đắc ý sau khi nhậm chức, năm 1978, cũng chính là năm thứ 8 ông đảm nhiệm chức tổng giám đốc, đã bị ông chủ của mình là Henry Ford sa thải. Suốt 32 năm làm việc ở Ford, sự nghiệp của ông đều thuận buồm xuôi gió, nhưng chỉ trong phút chốc lại biến thành một kẻ thất nghiệp. Sự hụt hẫng quá lớn này đã khiến Leo Koekkoek vô cùng đau khổ. Ông bắt đầu uống rượu, bê tha, suy sụp, đánh mất tất cả lòng tin. Trong lúc suy tư về thất bại cuộc đời, ông chợt ngộ ra. Khi khổ cực kéo đến, ngoài hít sâu một hơi, cắn răng làm hết khả năng của mình ra, ta không còn lựa chọn nào khác. Ông xốc lại tinh thần, tiếp quản công ty xe hơi Richter đang trên bờ vực phá sản, đảm nhiệm chức tổng giám đốc. Dựa vào kinh nghiệm nhiều năm trong ngành xe hơi và trí tuệ, tài năng cũng như quả cảm phi thường của ông tiến hành chỉnh đốn, đổi mới công ty một cách triệt để, đồng thời xin chính phủ viện trợ đàm phán với nghị sĩ quốc hội, giành được một khoản vay khổng lồ, giúp công ty lật ngược thế cờ, thoát khỏi bờ vực phá sản, đồng thời tạo ra kỳ tích mới vào năm 1984. Công ty đạt lợi nhuận 2 tỷ 400 triệu đô la Mỹ trong năm đó. Sau đó ông đi diễn thuyết khắp nơi, tự truyện của ông được bán chạy khắp nơi trên thế giới, trở thành anh hùng trong giới thương nhân Mỹ. Sau này khi nói về trải nghiệm của mình, Leo Koekkoek từng nói: nỗ lực tiến lên dù gặp bất hạnh, không bao giờ tuyệt vọng dù trời có sụp xuống. Trải qua thất bại và vươn lên lần nữa trong sự nghiệp, Leo Koekkoek dùng kinh nghiệm sống nhiều năm cho chúng ta thấy tầm quan trọng của sự lạc quan đối với cuộc đời. Lạc quan làm nên cuộc sống thành công. Khi không may rơi xuống đáy cuộc đời, lạc quan có thể kéo con người trở lại mặt đất bằng tốc độ nhanh nhất, thậm chí giúp con người trèo lên đỉnh núi cao hơn của cuộc đời, mang lại chuyển biến lớn lao cho con người. Lạc quan còn có thể khiến trí tuệ con người ngời sáng tạo ra đế giới huy hoàng mới. Ai đối mặt với cuộc đời bằng sự lạc quan, người đó sẽ chiến thắng. Nhưng trong thực tế, không nhiều người thực sự sống lạc quan. Rất nhiều người có thể vui vẻ tự tại khi mọi việc yên ổn, nhưng một khi gặp khó khăn liền mất hết tinh thần, chán nản buông xuôi, thậm chí không bao giờ đứng dậy được nữa. Đó không phải là lạc quan thật sự. Lạc quan thật sự là khi phải đối mặt với nghịch cảnh lớn lao hơn nữa của số mệnh, cũng vẫn chịu đựng được. Thời vận có xui xẻo hơn nữa cũng không bi quan tuyệt vọng. Bất cứ lúc nào cũng có thể nhìn nhận bản thân, nhìn nhận cuộc sống bằng cái nhìn lạc quan, đồng thời tích cực hành động để thay đổi. Cách thức tư duy nguyên thị khiến nhiều người thể hiện thái độ bi quan khi gặp khó khăn trắc trở, từ đó sống một cách tiêu cực. Mà trải nghiệm của vô số tiền nhân lại cho thấy lạc quan mới là con đường có hiệu quả dẫn chúng ta ra khỏi nghịch cảnh. Chỉ khi vận dụng tư duy lạc quan mới có thể vượt qua cơn khốn khó, nghênh đón vùng trời mới của chúng ta. Có được bí quyết sống như vậy, tại sao chúng ta không vận dụng nó chứ? Giữ sự lạc quan trong cuộc sống thực ra chỉ là một sự thay đổi cách thức tư duy.
Một người chỉ cần có tư duy lạc quan thì sẽ có ích cho cả đời anh ta, giúp anh ta có cuộc sống hoàn toàn khác. Tư duy sinh ra hành động dẫn đến kết quả. Thay thế cách tư duy nguyên thủy bằng cách tư duy lạc quan, bạn có thể mỉm cười trong khó khăn, dù đang ở đáy vực thẳm, cũng vẫn đủ dũng khí và sức mạnh không ngừng vươn lên. Có tư duy lạc quan là bạn có thể hào hứng đón nhận mỗi ngày trong cuộc đời. Vì thế, chúng ta nên xây dựng, đồng thời củng cố tư duy lạc quan của bản thân và vận dụng nó vào đời sống thực tế. Hãy xây dựng tư duy lạc quan. Chỉ cần chúng ta có một chút chuyển biến về phương hướng tư duy, cũng có thể mang lại sự thay đổi lớn lao trong thực tế. Bất cứ chuyện gì cũng có hai mặt. Chỉ cần chúng ta biết cách nắm lấy mặt tích cực trong đó là đã nắm được mấu chốt để xây dựng tư duy lạc quan. Dù gặp phải hoàn cảnh khó khăn đến đâu, chúng ta cũng phải học cách nhìn thấy hy vọng, suy nghĩ theo hướng tích cực rồi hành động. Chuyện gì cũng suy nghĩ như vậy, làm như vậy, tư duy lạc quan của bạn sẽ không ngừng lớn mạnh, trở thành tài sản quý báu và động lực tiến bước của cuộc đời bạn.